Hôm nay, Parisa và mẹ của cô ấy đưa cảnh sát đến khiếu nại Ali. Mẹ của Parisa nói rằng Ali đã đánh Parisa khi con gái đang mang thai. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh ra đến mảnh đất mới của Ali, không khí nơi đây hoàn toàn khác với những ngày trước. Không còn tiếng máy xúc ầm ĩ, không còn cảnh công nhân liên tục chuyển gạch, trộn vữa hay đào móng. Thay vào đó là một sự im lặng nặng nề. Ali đang ngồi trong chiếc lều cùng bà Hilda và mẹ mình. Gương mặt anh hiện rõ vẻ mệt mỏi sau nhiều ngày làm việc gần như không nghỉ. Nhìn những đống gạch nằm ngoài sân, Ali thở dài. Tôi đã mua hết số gạch này rồi, mà đến giờ vẫn chưa trả nổi một nửa tiền. Chỉ một câu nói cũng đủ cho thấy áp lực đang đè nặng lên Ali lớn đến mức nào. Nhưng khoản vay mà Ali chờ đợi vẫn chưa được giải ngân. Trong khi đó, việc xây dựng lại liên tục gặp vấn đề. Mẹ Ali nhìn con trai rồi nói, Ali, tốt hơn hết con nên đưa vợ về. Nhưng Ali nghe vậy lại càng buồn. Anh nói, trước đây cuộc sống của con tốt hơn nhiều. Bây giờ Parisa lại gây thêm rắc rối. Ali nhìn đôi bàn tay đầy vết xước. Hầu hết mọi việc con đều phải tự làm. Bà Hilda nhẹ nhàng nói, không sao đâu. Mẹ Ali quay sang bà cứ lo nấu ăn đi. Cảm ơn bà đã giúp đỡ con trai tôi. Suốt những ngày qua, bà Hilda gần như không lúc nào chịu nghỉ. Dù tuổi đã cao, bà vẫn cố gắng làm mọi việc mà sức mình còn cho phép. Ali cũng biết điều đó. Và chính vì thế, khi so sánh thái độ của bà Hilda với Parisa, anh càng thấy buồn hơn. Ali nói, mẹ của Parisa lúc nào cũng tác động đến cô ấy. Bà Hilda vẫn cố hòa giải. Lần này hãy tha thứ cho cô ấy vì bố cô ấy rất tốt. Ali im lặng một lúc rồi nói, hôm qua cô ấy làm con mất mặt trước những người thợ và kỹ sư. Anh nhìn bà Hilda. Bà chưa bao giờ cãi nhau với con suốt những năm qua. Bà Hilda thở dài. Parisa trước đây tốt hơn nhiều. Ali gật đầu. Đúng vậy, anh nói rằng gia đình Parisa chưa bao giờ thật sự hiểu hoàn cảnh của mình. Theo Ali, bố Parisa còn khó khăn về kinh tế hơn cả anh. Parisa cũng từng trải qua nhiều thiếu thốn. Vì thế Ali nói, con vẫn im lặng đến giờ cũng chỉ vì bố cô ấy. Mẹ Ali hỏi, vậy vấn đề thật sự bây giờ là gì? Ali bắt đầu giải thích. Kỹ sư nói chúng ta không thể xây một căn phòng trong sân. Diện tích sân quá nhỏ. Con đã giải thích với Parisa rồi nhưng cô ấy không chịu nghe. Parisa không muốn tiếp tục sống trong chiếc lều nóng bức. Cô muốn có ít nhất một căn phòng kín để nghỉ ngơi. Ali nói với giọng lo lắng. Bây giờ con chỉ sợ cô ấy tức giận quá rồi ảnh hưởng đến đứa bé. Parisa đang mang thai. Dù hai người liên tục cãi nhau, Ali vẫn không thể hoàn toàn bỏ mặc sức khỏe của cô. Mẹ Ali khuyên, con nên quan tâm đến vợ mình nhiều hơn. Ali gật đầu. Được rồi. Rồi anh nhìn ra ngoài. Con sẽ chờ kỹ sư thêm một lát. Ali gọi, bà ơi. Bà Hilda đáp, bà đây. Ali đưa tay xoa chân. Chân cháu đau quá. Lát nữa cháu còn phải đến Isfahan khám bác sĩ. Nhưng đó vẫn chưa phải chuyện duy nhất. Ali nói, chúng ta còn phải thay đổi vị trí chiếc lều. Rồi anh lại nhắc đến điều mà mình chờ đợi từng ngày. Nếu khoản vay hỗ trợ kết hôn được giải ngân thì mọi thứ sẽ dễ hơn. Bà Hilda nhìn khu đất. Nhưng mặt đất ở đây vẫn chưa san phẳng. Còn rất nhiều việc. Sẽ vất vả lắm. Ali cúi xuống rồi bất ngờ nói, bản thiết kế căn nhà bị sai rồi. Câu nói khiến bà Hilda sững lại. Ali tiếp tục, cháu đã làm việc đến 1 giờ sáng. Giờ lại phải tự chịu thêm tiền sửa chữa. Bà Hilda lo lắng hỏi, vậy bây giờ chúng ta phải làm thế nào? Ali đáp,
phải dựng lại lều. Chuyện này làm chúng ta mất quá nhiều thời gian. Rồi anh lấy điện thoại gọi cho những người thợ. Sáng mai mọi người đến sớm nhé. Hôm nay không thể tiếp tục nữa. Toàn bộ đất đã được đổ xuống hố rồi. Tạm biệt. Kết thúc cuộc gọi, bà Hilda lập tức hỏi. Chuyện gì xảy ra vậy? Ali chỉ xuống khu vực móng. Họ làm sai chỗ này. Máy xúc sẽ sớm đến để sửa lại. Anh chỉ tiếp vào những đường đánh dấu. Bản vẽ ở đây cũng sai. Ali buông một câu đầy tuyệt vọng. Lại thêm một nỗi khổ nữa. Chúng ta chịu đựng quá lâu rồi. Nhưng không có cách nào khác. Lều vẫn phải thu dọn. Phần mái che cũng phải tháo. Đồ đạc lại phải chuyển thêm một lần. Bà Hilda hỏi. Hay chúng ta xây một căn phòng ở đây? Ali lắc đầu. Không, phải dọn sạch hoàn toàn khu vực bên kia trước. Anh nhìn quanh rồi nói trong mệt mỏi. Chúng ta đã bán nhà rồi. Cháu thật sự không chịu nổi nữa. Ali chợt nhắc đến Parisa. Parisa cũng bỏ đi rồi. Rồi anh nói một câu khiến bà Hilda càng lo. Có lẽ chúng ta không nên xây nhà ở đây nữa. Cháu mệt quá. Bà Hilda chỉ có thể nhẹ nhàng nói. Bà hiểu mà. Ali nhìn số tiền đã đổ vào công trình. Cháu bỏ quá nhiều tiền vào đây. Vậy mà bây giờ họ lại nói bản vẽ có vấn đề. Kỹ sư cũng làm mọi chuyện rắc rối hơn. Theo Ali, kỹ sư đã thừa nhận mình có sai sót và hứa sẽ tự sửa. Nhưng điều đó không thể lấy lại được sức lực hay thời gian mà Ali đã bỏ ra. Anh nói, chúng ta vẫn phải chịu khổ ở đây. Cháu thậm chí không còn sức để nghĩ thêm nữa. Bây giờ lại phải dọn đi. Bà Hilda nhìn chiếc lều nóng hầm hập. Trong này nóng quá. Có lẽ nên thu dọn lều trước. Ali ngồi im một lúc rồi nói. Cháu nghĩ tốt nhất nên nghỉ một chút rồi quyết định. Đầu gối cháu đau suốt thời gian qua. Bà Hilda thở dài. Chúng ta thật không may. Ali lại nhớ đến Parisa. Cô ấy bỏ chúng ta lại đây. Ít nhất nếu ở lại, cô ấy cũng có thể giúp được một chút. Bà Hilda nói. Đừng buồn nữa. Đứng lên đi. Chúng ta dọn khu vực này để làm chỗ ở. Bà hỏi. Bà có nên mang cuốc chim đến không? Ali đáp. Có. Rồi anh chán nản. Ngày nào chúng ta cũng gặp chuyện không may. Cháu đúng là người bất hạnh nhất. Parisa lại là vợ cháu. Nhưng ngay sau đó, Ali nhìn bà Hilda rồi nói. Bà đi nghỉ đi. Bà lắc đầu. Không, bà không để cháu làm một mình. Ali đành nói. Vậy cháu sẽ đeo găng tay. Mang găng tay cho cháu. Nắng lúc này ngày càng gay gắt. Ali lau mồ hôi. Trời nóng quá. Điện thoại lại reo. Kỹ sư gọi đến. Sau cuộc trò chuyện, Ali nói. Bản vẽ sai rồi. Lều và mái che đều phải tháo ra. Anh thở dài. Cháu cần uống một chút trà. Đúng lúc ấy, mẹ Ali bước ra. Bà nói, chúng ta cũng phải đi đón vợ con về. Ali đáp, Parisa rồi sẽ hối hận thôi. Anh nhìn bà Hilda đang lo lắng. Bà ấy sẽ giúp con. Con đã bảo bà nghỉ nhiều lần rồi, nhưng bà không chịu. Cuối cùng Ali nói, tối nay con sẽ đi đón Parisa. Rồi lại buông thêm một câu. Cô ấy rất bướng. Bà Hilda vẫn cố khuyên. Hãy kiên nhẫn vì cô ấy đang mang thai. Ali chỉ biết nói. Parisa, ít nhất cũng nên giúp bà một tay. Một lúc sau, Goli bước ra. Thấy Ali và bà Hilda vẫn tiếp tục làm dưới trời nóng, cô liền nói. Hai người nghỉ đi. Goli nhìn bà Hilda. Bà không thể làm thêm được nữa. Bà lớn tuổi rồi. Bà phải nghỉ. Nhưng Ali lại nhìn bà Hilda với ánh mắt biết ơn. Bà đã giúp con trong mọi việc.
Bà giúp con suốt nhiều năm. Bây giờ con muốn đền đáp bà. Ali nói bằng giọng chắc chắn. Con sẽ xây cho bà một căn nhà thật tốt. Mồ hôi trên người anh vẫn không ngừng chảy. Ali thở. Con đổ mồ hôi nhiều quá. Trời nóng thật. Anh lại nhắc. Bà ơi, bà nghỉ đi. Nhưng bà Hilda vẫn nói. Không, bà không thể để con làm một mình. Bà còn nhắc. Cẩn thận cánh cửa. Ali hỏi. Mẹ con đi cầu nguyện rồi sao? Goli đáp. Vâng. Ali kể tiếp một chuyện không vui. Con đã nói chuyện với hàng xóm về việc dùng tạm phần đất của họ. Nhưng họ không đồng ý. Như vậy, phương án dựng phòng tạm trên đất hàng xóm cũng gần như không còn. Ali nói. Chúng ta phải cắt dây điện. Sau đó, cả nhóm tiếp tục sửa mái che. Ali nhìn về phía xa. Trên kia có một khu vườn rất rộng. Cháu phải đi mua dưa hấu. Nhưng trước đó, họ phải hoàn thành chỗ nghỉ. Ali nói, trước tiên phải dựng mái che. Cháu đã đặt những tấm ván lên mái. Phải chát vữa để gạch không rơi. Mặt sàn cũng phải thật phẳng. Anh tìm dụng cụ. Cháu cần một con dao. Rồi lại quay sang bà. Bà nghỉ một lát đi. Ali muốn căn phòng tạm này dù đơn sơ nhưng phải đủ chắc. Chúng ta phải làm chỗ này thật an toàn. Anh gọi, mở vòi nước đi. Sau đó, Ali nhìn bà Hilda. Hôm nay bà chịu khổ quá nhiều rồi. Bà mệt rồi. Bà nghỉ đi. Nhưng câu trả lời vẫn như cũ. Không, bà không để cháu ở đây một mình. Goli lúc này chuẩn bị rời đi. Tôi phải đến Sada lấy nước và bình ga. Cô dặn, mọi người đừng làm việc quá sức. Bà Hilda đáp, cảm ơn. Ali cũng nói, cảm ơn cô đã đến giúp. Mọi người đã giúp tôi rất nhiều. Goli nhìn phần nền rồi hỏi, anh định đổ vữa ở đây sao? Ali đáp, không, chúng tôi sẽ trải bao tải xuống. Goli nhắc, cẩn thận nhé. Ở đây có thể có côn trùng. Ali nói, phòng này vẫn nằm trong sân nhà mình. Không cần lo quá. Anh hỏi, chị có con lăn không? Goli đáp, có, tôi đi lấy. Sau đó cô hỏi, chúng ta có thể làm phòng rộng hơn một chút không? Ali trả lời, có. Trong lúc ấy, Goli quay sang bà Hilda. Parisa vẫn chưa về sao? Bà đáp, chưa. Nếu muốn thì cô ấy sẽ tự về. Goli hỏi, tại sao cô ấy lại tức giận? Bà Hilda giải thích, Parisa nói hoặc phải làm xong phòng, hoặc phải xây căn nhà nhanh hơn. Cô ấy không muốn sống trong lều. Nhưng kỹ sư lại nói không nên dựng phòng ở đây. Ali thì không có tiền. Goli nghe xong chỉ nói, Parisa chỉ biết làm ầm ĩ. Bây giờ lại tức giận bỏ đi. Rồi cô quay sang Ali. Anh muốn hoàn thành căn phòng này ngay sao? Ali đáp, đúng, ít nhất tôi cần chỗ cất dụng cụ. Anh mệt mỏi. Tôi thật sự kiệt sức rồi. Goli nói, nếu cần giúp gì thì cứ nói. Ali bắt đầu hướng dẫn. Trước tiên phải kê và giữ gạch thật chắc. Sau đó tưới nước xuống nền để đất cứng hơn. Bà Hilda áy náy. Cô Goli, xin lỗi vì làm phiền. Nhưng Goli đáp, không sao, tôi sẽ giúp bất cứ việc gì cần. Ali nói, cảm ơn cô rất nhiều. Goli giải thích, Ali trước đây đối xử với chúng tôi rất tốt. Bây giờ ít nhất chúng tôi cũng nên giúp lại anh ấy. Bà Hilda nói, cô Goli, trước tiên đi lấy bao tải trải xuống sàn. Sau đó chúng ta cắt thảm. Goli đáp, được, cuộn thảm lại trước. Cô nhìn khối lượng công việc rồi thở dài. Chúng ta không thể làm quá nhiều thứ cùng lúc nữa. Bà Hilda đồng ý. Đúng vậy, công việc nặng quá. Giờ cứ làm từng chút một. Bà cảm ơn Goli rồi bất ngờ nhắc, bà chỉ mong không phải gặp Murat nữa. Goli nói đùa nhưng cũng đầy thực tế. Vậy thì ly hôn với ông ấy đi. Bà Hilda đáp, ở tuổi bà rất khó để chuyện ly hôn được chấp nhận. Bây giờ bà đang sống cùng Ali. Trong lúc hai người nói chuyện, Ali lại gọi, mang bao tải đến đây. Nó đang ở trong lều. Phải mang ra. Bà Hilda nói, bà sẽ cuộn giúp. Trước tiên phải dọn sạch xung quanh lều. Bát đĩa thì rửa dưới vòi nước. Goli nói, đừng lo, tôi sẽ rửa. Tôi còn phải lấy xe đẩy. Ali hướng dẫn, lùi lại một chút. Buộc bao tải thật chặt bằng dây thép. Bà Hilda gọi, cô Goli, đưa cho bà. Goli nói, không sao, tôi sẽ quét nhẹ thôi để không làm phiền Ali.
Tôi vẫn làm được. Ali lại nói. Tôi đi lấy mấy khối bê tông. Một số đồ vẫn ở trên xe. Bà Hilda lập tức. Để bà đi lấy. Nhưng Ali ngăn. Không, bà cứ ngồi nghỉ. Cháu tự đi. Anh quay sang mẹ. Mẹ ơi, lại đây ngồi trên tấm thảm. Chỗ này để dành cho thợ. Không thể để đồ đạc ở đây. Mọi thứ dường như bắt đầu ổn định trở lại. Sau hàng giờ căng thẳng vì bản thiết kế sai, ít nhất Ali đã có một kế hoạch tạm thời. Nhưng đúng lúc mọi người đang bận rộn, một sự việc không ai ngờ tới xảy ra. Từ phía ngoài đường, có người tiến vào. Parisa đã quay lại. Nhưng cô không đi một mình. Bên cạnh là mẹ của Parisa. Và người thứ ba là một viên cảnh sát. Không khí trên khu đất lập tức thay đổi. Ali đang làm việc phải dừng tay. Bà Hilda đầy lo lắng. Parisa vừa nhìn thấy Ali đã hỏi. Ai đang ở đây? Anh nói cho tôi biết tại sao anh lại chuyển những thứ này. Người cảnh sát hỏi. Ông Ali phải không? Ali đáp. Vâng. Viên cảnh sát nói thẳng. Ông đang bị khiếu nại. Ali sững người. Anh lập tức phản ứng. Tôi không phạm tội. Rồi quay sang Parisa. Cô đã làm gì vậy? Parisa nói. Từ giờ tôi sẽ sống ở đây. Anh đã làm sai. Rồi cô nói. Ali nên bị đưa đến đồn cảnh sát. Câu nói khiến Ali gần như bùng nổ. Anh nhìn Parisa và mẹ cô. Mưu tính của mẹ cô lại thành công rồi. Tại sao cô lại tố cáo tôi? Cô chỉ khiến chúng tôi thêm rắc rối. Nhưng trước khi mọi chuyện đi xa hơn, Ali quay sang cảnh sát. Thưa ông, xin đợi một chút. Cho tôi nói chuyện với vợ. Parisa lập tức. Tôi không đồng ý. Ali hạ giọng. Parisa, đừng khiến tôi mất mặt trước hàng xóm. Hãy rút đơn đi. Nhưng Parisa vẫn nói. Không, anh phải chịu trách nhiệm. Đúng lúc ấy, Askan, anh hỏi. Parisa, tại sao cô đưa cảnh sát đến? Cô đang làm gì vậy? Parisa lạnh lùng. Im lặng đi. Hãy đưa Ali về đồn. Ali đáp. Tôi không phạm tội. Tôi rồi sẽ được thả. Đi khỏi đây đi. Askan cố nói. Parisa, anh trai tôi mua mảnh đất này cũng vì cô. Nhưng Parisa vẫn không thay đổi. Tôi không đồng ý. Ali cuối cùng nói. Tôi sẽ đến đồn cảnh sát. Mọi chuyện rồi sẽ được làm rõ. Askan quay sang viên cảnh sát. Thưa ngài, cô ấy đã tố cáo Ali. Nhưng Ali nói mình không phạm tội. Xin cho chúng tôi ít thời gian hòa giải. Viên cảnh sát đáp. Nếu hai người có thể tự hòa giải thì hãy giải quyết. Askan lập tức. Thưa ông, xin buông tay Ali ra. Nhưng viên cảnh sát nói. Người khiếu nại phải đồng ý trước. Ali quay sang Parisa. Buông tay tôi một chút. Cho tôi nói chuyện với vợ. Anh nhìn thẳng vào cô. Cô hãy đồng ý hòa giải đi. Parisa nói. Không, tôi sẽ không bỏ qua cơ hội này. Askan lập tức gọi. Mẹ, lại đây. Mẹ nói với Parisa đi. Mẹ Ali bước tới, cô giữ giọng bình tĩnh. Parisa, đừng làm chuyện này tồi tệ thêm. Hãy đồng ý đi. Nếu không hai đứa sẽ càng xa nhau. Askan cũng nói. Ali đang cố xây nhà. Cô làm thế này chỉ khiến anh ấy thêm khổ. Ali quay sang mẹ Parisa. Bà lại đây nói chuyện với con gái bà đi. Rồi nhìn Parisa. Cô thật sự muốn tố cáo tôi sao? Ali tiếp tục. Mẹ cô lại tác động đến cô. Cô muốn gây thêm rắc rối. Nhưng tôi không ở đồn mãi đâu. Rồi tôi cũng được thả. Anh quay sang mẹ Parisa. Bà đang khiến cuộc sống con gái mình ngày càng rối hơn. Mẹ Parisa đáp. Tôi đã khiếu nại. Anh đã đánh con gái tôi. Ali lập tức phủ nhận. Tôi không đánh Parisa. Anh nói. Bà hãy nói chuyện với con gái mình như một người mẹ. Rồi Ali bất ngờ nói. Nếu phải đi thì tôi sẽ đi. Mẹ Parisa đưa ra điều kiện. Tôi không đồng ý hòa giải. Trừ khi anh hứa sẽ nghe những gì tôi nói. Ali lập tức từ chối. Không, nếu vậy thì tôi thả đi còn hơn. Askan vẫn cố cứu vãn. Thưa ông, xin đợi một chút. Họ là vợ chồng. Rồi anh nói với cảnh sát. Thưa ông có thể về. Chúng tôi sẽ tự giải quyết chuyện gia đình. Xin lỗi vì đã làm phiền. Mẹ Parisa chỉ nói. Tránh xa tôi ra. Ali quay sang bà. Tôi đã nói hàng trăm lần rồi. Đừng can thiệp vào chuyện riêng của chúng tôi. Rồi anh bất ngờ nói một câu đáng chú ý. Parisa không hoàn toàn có lỗi. Mẹ cô ấy cũng góp phần làm mọi chuyện rắc rối hơn. Ali chỉ ra ngoài. Ra khỏi đây đi. Parisa lập tức.
Hãy tôn trọng mẹ tôi. Ali đáp, bà ấy chỉ khiến chúng tôi thêm rắc rối. Bây giờ hãy để chúng tôi yên. Anh nhìn công việc đang dang dở. Chúng tôi còn phải sửa chỗ ở. Chuyện hôm nay khiến tôi rất mất mặt trước mọi người. Ali tin rằng Parisa chỉ đi khiếu nại sau khi nghe lời mẹ. Anh nói, tôi chưa thể tha thứ cho cô dễ dàng. Cô bị mẹ tác động quá nhiều. Bà ấy đang làm chúng ta ngày càng xa nhau. Trong cơn tức giận, Ali nói, tôi cũng muốn ly hôn. Bà Hilda lên tiếng, Parisa đang mang thai. Hôm qua họ đã cãi nhau. Bà cũng bị cuốn vào cuộc xô xát. Ali quay sang Parisa. Đây là cuộc sống của cô. Cô phải tự quyết định điều gì tốt nhất. Bảo mẹ cô đừng can thiệp vào cuộc sống của tôi nữa. Anh tiếp tục, cô không nên gọi cảnh sát đến như thế. Nhưng dù tức giận, Ali vẫn phải quay lại công việc. Anh nói, bây giờ phải dọn đồ. Chỗ này cần có bóng râm. Trời cũng bắt đầu nhiều mây rồi. Anh kéo tấm bao. Tôi sẽ buộc nó lại. Lần sau tôi mua cái khác. Rồi thấy Parisa vẫn đứng đó. Ali hỏi, cô đang làm gì vậy? Parisa đáp, im lặng đi. Ali bắt đầu khó chịu. Đừng làm tôi bực thêm nữa. Trước đây cô thường nghe những gì tôi nói. Parisa đáp, im lặng đi. Rồi một lần nữa nhắc, đừng khiến tôi phải gọi cảnh sát. Ali lập tức phản ứng, cô không có quyền đe dọa tôi như vậy. Anh nói, tôi chỉ cố nhịn vì gia đình. Nếu không, chúng ta đã chia tay từ lâu. Parisa châm chọc, lúc cảnh sát ở đây anh còn phải xuống giọng với tôi. Ali đáp, tôi không cầu xin ai cả. Một lúc sau, không khí dịu xuống đôi chút. Parisa bất ngờ nói, tôi xin lỗi. Chuyện vừa rồi cũng không hoàn toàn do tôi muốn. Mẹ tôi đã ép tôi đi khiếu nại. Câu nói ấy khiến mọi người hiểu rõ hơn lý do cảnh sát xuất hiện. Ali nghe xong chỉ càng mệt. Khiếu nại nhau thì giải quyết được gì? Cô chỉ làm tôi thêm mệt mỏi. Anh không muốn tiếp tục nói nữa. Đi dọn căn phòng đi. Parisa đáp, không liên quan đến tôi. Ali nói, nhanh lên, thu dọn mọi thứ. Goli đã giúp chúng ta rất nhiều hôm nay. Đi lấy tủ lạnh. Cất hết bát đĩa. Parisa nói nhỏ thôi. Ali lập tức đáp, tôi không sợ ai cả. Đừng lấy cảnh sát ra dọa tôi. Đúng lúc ấy, Askan gọi, Ali, lại đây giúp tôi khiêng tủ lạnh. Ali đáp, được. Hai anh em bắt đầu chuyển chiếc tủ lạnh nặng sang vị trí mới. Askan nói, chúng tôi mệt rồi. Mang ít nước cho chúng tôi. Ali đáp, tôi không cần. Rồi lại nói, đưa tôi một cái cốc. Cất hết bát đĩa đi. Chúng ta phải đặt tủ lạnh ở khu vực này. Bà Hilda lại đến giúp. Để bà phụ. Bà kiểm tra cánh cửa. Phải bảo đảm đóng mở dễ dàng. Sau đó nhìn bên trong tủ. Vẫn còn dính máu. Có lẽ đây là phần còn lại từ số thịt cừu trước đó. Bà Hilda nhìn căn phòng tạm rồi nói, cuối cùng chúng ta cũng có thể ở trong chỗ này. Nhưng Ali lắc đầu, chưa, chỗ này vẫn đang sửa. Thợ vẫn còn làm. Anh nói, phải lo nước uống và thức ăn cho họ. Rửa sạch đồ dùng trong tủ lạnh. Rồi Ali chỉ xuống một điểm, phải cắm một cây cột ở đây. Bà Hilda nhắc Ali, con phải nói nhỏ hơn. Đây không phải nơi con có thể làm ồn như trước. Parisa nói, cũng chẳng khác những nơi khác bao nhiêu. Bà Hilda mệt mỏi, con cứ yên lặng một chút. Ngày nào bà cũng mệt. Ali gọi, bà ơi, chúng ta phải thu dọn chiếc lều. Bà Hilda đáp, được, dùng cây cột này để đỡ. Ali nói, xi măng đã đổ quanh chân cột rồi, cẩn thận. Bà Hilda đứng một lúc rồi nói, bây giờ bà phải làm gì? Bà đau đầu quá. Nhưng ngay sau đó lại tiếp tục, phải thu dọn lều trước. Ali nhìn bà rồi lại nghĩ đến tất cả những chuyện xảy ra trong ngày. Parisa đã làm đảo lộn hết kế hoạch của chúng ta. Sau tất cả, Ali chỉ nói, pha trà đi. Uống trà nào. Nhưng bà Hilda lúc ấy đã quá mệt. Bà nhìn Ali và Parisa rồi nói một câu đầy chua xót. Trong thời gian bà sống cùng các con, bà chỉ thấy mọi người cãi vã và khổ sở. Bà tiếp tục, nếu thật sự không thể sống hòa thuận, thì hãy giải quyết chuyện ly hôn cho rõ ràng. Rồi bà nói, bà cũng chỉ cố chịu đựng vì con cái. Một câu nói khiến tất cả gần như im lặng. Và căn nhà vẫn chưa thật sự bắt đầu thành hình như Ali mong muốn.
Anh đã từng hy vọng chỉ cần mua được mảnh đất, mọi thứ sẽ dần tốt hơn. Nhưng có lẽ lúc này Ali mới hiểu, mua đất chỉ là bước đầu. Để xây được một mái nhà, anh còn phải vượt qua rất nhiều thứ. Giờ đây, căn nhà ấy chưa có mái. Nhưng gia đình đã xuất hiện những vết nứt. Lòng tin giữa Ali và Parisa đã bị thử thách hết lần này đến lần khác. Parisa lại tiếp tục phản ứng mỗi khi Ali lớn tiếng. Cả hai vẫn ở cùng một nơi, nhưng khoảng cách giữa họ dường như ngày càng lớn. Bên ngoài, trời bắt đầu nhiều mây. Gió thổi qua những tấm bao tải vừa được dựng lên. Nhưng có lẽ câu hỏi lớn hơn không còn nằm ở công trình, mà nằm ở chính gia đình anh. Sau tất cả những cuộc cãi vã, những lời đe dọa ly hôn và cả việc cảnh sát xuất hiện giữa công trường, Ali và Parisa còn có thể cùng nhau bước vào căn nhà mới khi nó hoàn thành hay không? Hay đến ngày những bức tường cuối cùng được dựng lên, người ta sẽ nhận ra rằng thứ thật sự sụp đổ trước lại chính là cuộc hôn nhân mà căn nhà ấy từng được xây để bảo vệ.